Quý vị đã quay trở lại với Kho Sách Nói cùng theo dõi quyển sách Những quy tắc mẹ nghiêm khắc dạy con tự lập. Quy tắc ba mẹ khắc nghiệt số 7: dạy con kỹ năng sống, con có thể là ai ngoài bạn. Tôi rất hiếm khi rửa xe, thật xấu hổ khi phải thừa nhận điều đó. Tôi phải nói rằng không phải vì tôi không biết rửa xe, sự thật là hồi bé lúc nào cũng là mấy chị em tôi rửa xe, và tôi từng thích làm công việc đó, thích cảm giác mình biết rửa xe, biết xát xà phòng lên xe, rửa trôi xà phòng và đánh bóng chiếc xe hơi nhà mình. Nhưng bây giờ mỗi khi có thời gian rảnh, những việc kiểu ấy chắc chắn sẽ trôi tuột xuống cuối danh sách việc cần làm của tôi, và tôi vẫn đi khắp nơi bằng chiếc xe bị bám bẩn bên ngoài và đống đất cát bụi bẩn bên trong. Ít nhất tôi có thể tự khen mình vì đã cấm bọn trẻ ăn uống trong xe. Như vậy tôi không phải thấy đống vỏ hộp nước trái cây và vụn bánh Goldfish bốc mùi dưới sàn xe hơi. Cũng để bao biện cho cái xe hơi đầy bụi bẩn của tôi sẽ nói ngay đây, nếu chúng ta cân đo mức độ ưu tiên của chúng, chẳng phải việc dọn toilet vẫn quan trọng hơn việc rửa chiếc xe Toyota hay sao? Lý do tôi muốn đưa ra ở đây là bất cứ khi nào tôi thấy có nhóm học sinh nào đó tổ chức chiến dịch rửa xe gây quỹ, tôi sẽ mang xe đến đó. Còn tim đa cảm của tôi như được sưởi ấm khi biết rằng các câu lạc bộ học đường và các đội xe thể thao vẫn gây quỹ bằng cách làm công việc rửa xe, chỉ vì tôi từng làm thế hồi còn học phổ thông. Cái hồi chúng tôi phải lấy nước rửa xe từ con suối trong vùng. Đùa đấy. Và tính cách keo kiệt của tôi cũng được sưởi ấm, vì tôi chỉ phải bỏ ra 5 hoặc 10 đô la, rẻ hơn hẳn phí rửa xe đắt đỏ của dịch vụ rửa xe chuyên nghiệp. Được rồi, bọn trẻ không hút bụi trong xe, nhưng lúc rảnh rỗi tôi có thể tự làm việc đó cơ mà. Gần đây có một chiến dịch rửa xe gây quỹ đã được tổ chức trên khu để xe của một trường tiểu học trong vùng vào xế chiều thứ Bảy. Hôm đó ở trường có thi đấu bóng đá, nên bãi để xe chật kín ô tô. Tôi nghĩ xe mình sắp được sạch bóng rồi. Và ngay sau khi trận đấu của một trong hai cậu con trai của tôi kết thúc, tôi liền lái chiếc xe Toyota của mình qua đó để rửa. Lúc đấy đội cổ động của trường phổ thông đang gắng sức phun nước lên xe, lau chùi bằng những miếng bọt biển và vắt kiệt những chiếc khăn tắm. Mặc dù chúng làm việc rất nhanh nhẹn, nhưng tôi phải nói thật với bạn rằng những cô bé này chẳng biết rửa xe là gì cả. Ý tôi là chúng có biết một chút, nhưng kể cả những kiến thức sơ đẳng như phải làm ướt và xát xà phòng lên gần hết chiếc xe, sau đó mới rửa trôi xà phòng rồi làm khô chiếc xe, dường như cũng là một điều vượt quá tầm hiểu biết của chúng. Một cô bé đã cầm miếng bọt biển trong tay với thái độ biểu cảm như thể đây là sinh vật ngoài hành tinh nhớp nháp. Những cô gái này có thể nhanh chóng và thuần thục xếp thành hình kim tự tháp rồi tách ra, nhưng có biết dùng khăn không ư? Không biết mấy, và tôi thề tôi không bị chuyện này. Khi cô bé cổ động viên với chiếc khăn vắt trên vai đi về phía chiếc xe rút cuộc cũng có vẻ đã được dội nước và trở nên sạch sẽ của tôi, chiếc điện thoại nằm trong túi quần sót của cô bé phát tiếng kêu tít tít. Cô bé dừng bước rút điện thoại ra và bắt đầu nhắn tin lại trong khi vẫn đứng ngay ngoài cửa xe của tôi, quên hẳn chiếc xe ướt, chưa kể đến người lái xe, và tôi đang bối rối và càng lúc càng khó chịu vì phải đợi hóa đơn thanh toán giá 5 đô la trong tay cô bé. Còn cậu cầu thủ nhí con tôi thì đang đói meo ở ghế sau. Tôi nghĩ sao ư? Tôi thấy chướng tai gai mắt, nhưng tôi lấy làm ngạc nhiên. Và nếu bạn nghĩ tôi có ác cảm với các thành viên đội cổ vũ vì những người tiền nhiệm của họ đã không chọn tôi vào đội tuyển hồi tôi mới lên cấp 3, cái thời tôi khao khát được trở nên sành điệu, thì tôi không chỉ nhắm vào mỗi đội cổ vũ. Sự thật là tôi chắc chắn rằng các thành viên của câu lạc bộ Booster, đội đấu vật và cộng đồng vinh danh tiếng Tây Ban Nha cũng chẳng phải là những nhà rửa xe vô địch. Tôi từng thấy chúng làm rồi. Được rồi, vậy là chưa có ai từng dạy những cô gái trẻ nào hay những đứa trẻ trong cộng đồng vinh danh tiếng Tây Ban Nha hoặc thành viên của câu lạc bộ Booster cách rửa xe. Chúng có nên biết rửa xe không ư? Tôi nghĩ là có. Có lẽ bọn trẻ không hẳn phải biết kỹ năng cụ thể này, nhưng nếu bạn dùng cụm từ biết rửa xe theo nghĩa ẩn dụ, ám chỉ những kỹ năng sống hữu ích, nhưng đôi khi hơi lỗi thời khác, thì tôi nghĩ nhìn chung không biết quả là tệ. Tôi đã cố rộng lượng bằng cách nghĩ về cô bé rửa xe của đội cổ động kia theo cách này. Có lẽ cô bé phải trông cậu em trai 4 tuổi sau giờ học, vì vậy cũng đúng thôi khi bố cô bé phải biết rửa xe, cắt cỏ, cào lá khô và xúc tuyết. Giả sử ngay cả bố cô bé cũng phải tự làm việc nhà, giả định là cả nhà sẽ cùng làm. Sẽ rẻ hơn là thuê người nhà giúp việc. Có lẽ cả núi bài tập ở trường và hàng giờ tập luyện ở đội cổ vũ cũng như kế hoạch thi đấu đã chiếm hết thời gian của cô bé, và bố mẹ đành bất đắc dĩ thay cô bé làm những việc còn lại. Nhưng đây không chỉ là vấn đề thời gian, bởi hãy nhớ tôi dùng kỹ năng rửa xe như một hình ảnh ẩn dụ cho những kỹ năng sống và việc nhà khác mà thế hệ của tôi được dạy làm và phải làm hàng ngày. Tôi đang nghĩ rằng cô bé 16-17 tuổi này cũng giống như nhiều cô cậu cùng tuổi, đều trốn tránh không học làm những việc kiểu đó, vì tin rằng chúng không còn cần thiết nữa. Ngoài ra, có những việc có vẻ hơi lạc hậu, nếu không phải gây quỹ cho đội của mình, tại sao cô bé này lại nên biết rửa xe chứ? Trong khi cô bé có thể hoặc
nên làm những việc khác như học ôn thi SAT. Nhưng đó rất cần thiết và không hề lạc hậu. Vấn đề ở đây là bạn cần phải biết làm bất cứ việc nhà hay kỹ năng cụ thể nào đấy mà cô bé này đang thiếu sót, dù bạn sẽ luôn tìm ra lý lẽ biện hộ cho chuyện mình không biết làm việc gì đó, như dùng khoan điện, thay lốp xe hoặc chặt gà. Đây là những việc tôi vẫn không giỏi được, mặc dù mẹ tôi đã cố dạy, mà còn là bằng cách làm việc nhà, bạn sẽ học được nhiều điều như sống có trách nhiệm, hay biết quan tâm giúp đỡ người thân trong gia đình, biết tìm cách trả ơn bố mẹ vì đã cho bạn những tấm vé xem ca nhạc, đôi bút mới hay chiếc váy dạ hội mà bạn khao khát có được. Hãy để tôi tiếp tục mở rộng vấn đề. Bằng cách làm việc nhà, bọn trẻ không chỉ biết tự rửa xe hay cắt cỏ, hoặc học được cách sống trách nhiệm và quan tâm đến người khác, mà còn cảm thấy tự tin, chủ động và trưởng thành hơn khi chúng biết làm việc của người lớn và còn làm tốt nữa. Nói đơn giản, điều này khiến bạn cảm thấy dễ chịu và tự hào. Cảm giác đó thật tuyệt và kéo dài lâu hơn cảm giác hãnh diện vì có đôi chân đẹp hay có tài xoạc chân. Thôi được rồi, vậy là cô gái vui vẻ, trẻ trung ngọt ngào, lại biết xếp chữ này, thật sự không thể rửa xe. Cô bé cũng không thể làm gì nữa đây. Liệu có biết cách làm sandwich, đóng đinh, đun sôi nước để nấu mì ống, lau chùi đồ đạc, gấp ra trải giường, trồng hoa tulip thay tả lót? Tại sao bọn trẻ ngày nay nói chung trong nhiều mặt tỏ ra thông minh hơn, thạo đời hơn và hiểu biết hơn người ngày xưa nhiều? Chào nhé Internet! Nhưng lại không biết dùng đầu nào của cây lau nhà. Và bạn đừng nghĩ tôi chỉ có nói về việc nhà thôi. Ai còn dùng cây lau nhà nữa khi đã có những dụng cụ lau dọn nhà cửa của hãng Swiffer? Tôi chứ ai, nhưng thôi tôi lạc đề rồi. Tôi đang nói về những kỹ năng. Tôi nói về con cái chúng ta, những sinh viên biết làm việc nhà, những thanh niên đã dọn ở riêng và biết là áo sơ mi khi đến buổi phỏng vấn xin việc. Những người biết phần ghi giá nằm ở đâu trên nhãn dán của túi thịt bò xay, hay những người biết thế nào mới là dưa hấu ngon, và những người có thể ghé qua nhà bố mẹ khi bố mẹ già yếu và làm mọi việc để thay họ. Tôi đang nói về việc những đứa trẻ muốn cùng làm việc nhà, muốn biết làm việc nhà, có thể làm và hăng hái làm việc nhà. Và có lẽ chúng còn vừa làm vừa suy nghĩ về nó. Lúc ấy sẽ là một cảm giác tuyệt vời, không dễ gì có được, đó là cảm giác mình có thể làm được. Bạn biết đấy, niềm tự hào, đó là lý do tại sao tôi gửi bạn tới quy tắc bà mẹ khắc nghiệt số 7, dạy con kỹ năng sống, còn có thể là ai ngoài bạn. Có quá nhiều người trẻ, cô bé trong đội cổ vũ kia chỉ là một ví dụ, sắp bước ra thế giới, biết cách làm tất cả những thứ cao siêu, nhưng không phải lúc nào cũng có những kỹ năng hữu ích, làm chỗ dựa, và quan trọng hơn chúng thiếu niềm tự hào vào bản thân, thứ đi kèm với những kỹ năng đó. Kỹ năng ư? Việc nhà ư? Nhưng tại sao? Tôi chợt có suy nghĩ là mình đang phí công vô ích. Có lẽ tôi đã sai vì chẳng đứa trẻ nào cần phải học cách rửa xe, giặt đồ, cọ rửa nhà tắm, làm vườn hoặc thậm chí nấu ăn. Chỉ cần có đủ tiền, người ta sẽ làm hết những việc này cho chúng. Chẳng phải chúng nên dành thời gian để học hành và chơi thể thao và cố vào đại học. Sau đó tập trung vào những việc hữu ích khác như phát minh ra chiếc máy tính thế hệ mới, chữa bệnh ung thư, đặt ra sứ mệnh đưa người lên sao Hỏa, hay tìm hiểu tại sao tôi không bao giờ mặc vừa quần jeans. Chỉ là ý tưởng của tôi thôi. Có lẽ tôi không thấy thoải mái khi những cô cậu thanh thiếu niên như cô bé kia tỏ ra lóng ngóng trước những công việc rất sơ đẳng, mà chỉ bởi lý do không thể làm được. Đó là vì người ta luôn làm mọi việc thay chúng. Cô bé ấy, và tôi không chỉ dùng từ cô bé để chỉ cô bé mặc quần short ngắn ngủi kia, mà là chỉ rất nhiều những đứa trẻ ngày nay, được bao bọc từ lúc mới sinh ra. Chúng ta bắt đầu bằng việc dắt con qua đường khi con còn quá nhỏ, không thể tự đi một mình. Nhưng chúng ta lại bỏ có việc dạy cho chúng cách tự mình qua đường an toàn, và chúng sẽ không bao giờ học được. Kết quả là một thế hệ con trẻ chứa cả kho tri thức khổng lồ, nhưng lại có ít kỹ năng thực tiễn, và tệ hơn là khả năng phán đoán do thiếu kém kinh nghiệm. Bạn đã nghe thấy tiếng cánh máy bay trực thăng của các bậc cha mẹ quay phành phạch trong không trung rồi phải không? Toàn bộ sức mạnh của chiếc trực thăng cha mẹ nơi họ ấp ủ con cái hầu hết là theo nghĩa bóng, nhưng thỉnh thoảng cũng theo nghĩa đen, như những bậc cha mẹ mà bạn thấy. Họ đứng sau bé con đang chập chững bước đi trong sân chơi, và lúc nào cũng sẵn sàng dang rộng hai tay, chẳng khác nào cánh máy bay trực thăng vậy, nhằm nỗ lực sửa sang và làm bằng phẳng con đường trẻ đi, cũng như bảo vệ chúng, đã ảnh hưởng đến toàn bộ thế hệ trẻ em ngày nay. Và một trong những hậu quả của nó, theo đánh giá của tôi, là biến những phương thức từng một thời giúp định hình nhân cách và nuôi dưỡng con, như dạy con những kỹ năng nào đó, chẳng hạn yêu cầu con làm những công việc nhà nào đó, thành những thứ lỗi thời, lạc hậu và thậm chí là nguy hiểm. Tôi có người bạn cũng có con trai bằng tuổi bọn trẻ nhà tôi. Còn con trai của anh ấy, nhà anh ấy cũng mới có thêm một cô con gái nhỏ nữa. Làm đồ thủ công rất giỏi. Từ khi mua nhà, anh ấy đã tự làm hết những việc phức tạp như ốp tường, cửa sổ, vách di động,
và anh ấy đã từng tin dạy những đứa con làm chúng. Bọn trẻ có thể sẽ không tự lắp vách thạch cao, hoặc là chưa, nhưng chúng có thể tự tin nói cho bạn cách làm ra chúng. Anh ấy cũng dạy cậu con trai thứ cắt cỏ, thằng bé chỉ nhỏ hơn con trai tôi vài tháng tuổi. Bây giờ chắc bạn nghĩ tôi đang kêu ca để chứng minh cho luận điểm mà tôi đưa ra ở đầu chương này, rằng bọn trẻ nên học những kỹ năng sống cơ bản. Chúng ta nên dạy chúng và chúng sẽ được lợi, vừa có kỹ năng cho mình vừa có cảm giác tự hào ngang với chúng ta. Đây là luận điểm khác liên quan đến hiện tượng trực thăng cha mẹ. Bạn tôi kể rằng khi cậu con trai 9 tuổi của cô ấy đang cắt cỏ ngoài vườn, hàng xóm và người qua đường đều ngoái lại nhìn. Thậm chí một số người còn hỏi anh ấy, sao anh chị có thể để một đứa trẻ cắt cỏ? Quá nguy hiểm. Thật ra nó không hề nguy hiểm. Anh ấy trả lời như vậy trước khi trở lại với công việc nhẹ nhàng như lắp cửa gara hay hệ thống làm lạnh ngôi nhà. Và anh ấy đã đúng. Ý tôi là nó có thể nguy hiểm nhưng trượt ván cũng nguy hiểm và đi tắm cũng chẳng bao giờ an toàn. Đây chỉ là vấn đề góc nhìn mà thôi. Ông bố này đã rất cẩn thận và chu đáo chỉ cho cậu con trai cách sử dụng máy cắt cỏ, cũng có bộ phận an toàn giống với nhiều máy cắt cỏ gia đình hiện nay. Anh ấy đã in sâu vào đầu óc cậu con trai sự lưu tâm thích đáng đối với máy móc. Anh ấy không che chắn bảo vệ con khỏi những thứ người lớn vì sợ chúng bị thương. Hãy để tôi nói với bạn điều này. Ngày bạn tôi kể cho tôi nghe câu chuyện này, cậu con trai của họ gần như đã tỏa ra ánh hào quang đầy kiêu hãnh, và chắc chắn đó không phải là món tiền thưởng nó kiếm được. Ngực nó ưỡn lên kiêu hãnh và đôi mắt xanh của nó sáng rực lên, mà bởi vì nó đã biết cắt cỏ. Bạn có tin rằng ngay vào lần tiếp theo chồng tôi làm vườn, tôi sẽ cho bọn trẻ ra theo và chúng sẽ học được mọi cách nhổ cỏ tận gốc và nhét đầy bao tải đám lá mới được cởi lên. Vậy tại sao chuyện đứa trẻ 9 tuổi ra vườn cắt cỏ vào ngày Chủ nhật đầy nắng lại làm dấy lên những hàng loạt phản ứng tiêu cực cho các bậc làm cha làm mẹ như vậy? Tại sao đối với một số phụ huynh khác, điều đó thậm chí còn trở thành thứ gì đó đáng phải lưu ý và cần ghi lại? Điều gì khiến các bậc cha mẹ ngày nay trong nhiều trường hợp chẳng những quên mất việc chia sẻ và dạy dỗ các kỹ năng cho con là một bước then chốt trong việc nuôi dạy con, mà còn bắt đầu thấy nó kỳ lạ hoặc là thậm chí nguy hiểm? Tôi có thể nhận ra một vài lý do sau đây. Chúng ta bận rộn hơn, hoặc ít nhất là chúng ta cảm thấy mình bận rộn hơn. Vì vậy, việc thuê người giúp việc làm những việc lặt vặt cuối tuần thay cho chúng ta, những việc đáng lẽ ra họ phải dạy con cái cách làm, đã trở thành điều bình thường ở nhiều giới. Những việc như dọn dẹp nhà cửa, coi sóc bể bơi, cắt cỏ, rửa xe, nhổ cỏ dại trong vườn. Chúng ta bắt đầu thấy thế giới bên ngoài trở nên vô cùng nguy hiểm. Không hiểu sao, thế giới chẳng hề giống với hồi chúng ta còn nhỏ. Những kẻ bắt cóc trẻ em đang rình mò trong các công viên và các vùng lân cận với những chiếc xe SUV lao vùn vụt trên đường ngoại ô không có vỉa hè. Trên thực tế, một vài điều trong số đó đã trở nên thiết yếu, như những chiếc xe ô tô. Đơn giản là chúng ngày càng xuất hiện nhiều trong thế giới đông đúc này. Nhưng một số điều lại là sai lầm hoặc bị nói quá lên, như nỗi sợ hãi được thổi bùng bởi các kênh tin tức về những tên tội phạm tình dục tồn tại khắp nơi trong thành phố. Bất kể tại sao, hậu quả tiếp theo là ngày càng ít trẻ em được lang thang chơi bời ngoài đường phố, sân sau, công viên, và thay vào đó ngày càng có nhiều đứa trẻ được chở đến các khu vui chơi, play dates hơn. Chúng ta quá lo lắng cho sự an toàn của con cái. Ghế ngồi ô tô cho trẻ chưa biết đi và ghế nâng dành cho trẻ đã biết đi có thể coi là những phát minh cứu mạng, và những chuyên gia về vấn đề an toàn thực phẩm đã cảnh cáo các bậc cha mẹ rằng, ví dụ thôi nhé, xúc xích nổi tiếng là thực phẩm dễ gây nghẹn, cần phải được cắt nhỏ ra khi cho trẻ ăn. Nhưng khi ở đâu bạn cũng nghe thấy người ta bảo phải cân nhắc cái gì an toàn và cái gì nguy hiểm, bạn có thể sẽ quên mất việc phải tìm hiểu khi nào mới là an toàn 100% để không cần phải cắt nhỏ xúc xích cho con ăn nữa. Cho nên, chúng ta vẫn tiếp tục làm thế hoặc làm những việc tương tự, như lái xe chở con đi khắp nơi, ở lại trong tiệc sinh nhật của con, và phải mất một thời gian dài bọn trẻ mới có khả năng tự làm mọi việc một cách khéo léo. Việc gì cũng có tiềm ẩn nguy hiểm, đúng không? Thế nên chúng ta thường đề phòng bằng cách sự an toàn là thông minh, và những mối nguy hiểm luôn có tồn tại. Tất nhiên những con dao sẽ rất nguy hiểm nếu bạn không cẩn thận để chúng vừa tầm với của một đứa trẻ mới chập chững biết đi. Nhưng cái cảm giác từng là bình thường hồi con bạn mới 3 tuổi. Đương nhiên bạn sẽ làm sandwich cho con, vì chỉ có điên mới đưa cho một đứa trẻ học mẫu giáo một con dao để nó cắt bánh mì. Có còn là bình thường nữa không khi nó đã 7 hoặc 8 tuổi và đủ khả năng cầm chắc trong tay ít nhất là con dao cắt bơ để có thể phết bơ lạc lên lát bánh của chính mình. Đường phố tùy thuộc vào nơi bạn sống có lẽ là nguy hiểm, và sẽ thật tệ nếu bạn cho đứa con mới 4 tuổi đạp xe ra đường hoặc tự đến điểm dừng xe buýt để bắt xe đến trường vào ngày đầu tiên đi học mẫu giáo. Nhưng nếu như đứa trẻ đó đã 7 tuổi và học lớp 2 thì sao? Ở độ tuổi đó, thậm chí cả là ở độ tuổi mẫu giáo nữa, không đời nào mẹ tôi
lại đi cùng tôi đến điểm dừng xe buýt hay đến nhà bạn tôi, hoặc chạy bộ theo xe khi tôi đi xe đạp. Thế nhưng ngày nay, tất cả những hành động này lại trở thành chuyện thường ngày. Đã thành chuyện bình thường, mà không, đã thành lẽ phải được công nhận mới đúng. Rằng khi nhìn vào một đứa trẻ học lớp 2, người ta vẫn cảm tưởng như nó chỉ là đứa trẻ mới biết đi, mà chúng ta cần trông chừng không lại gần kệ dựng dao, hoặc chỉ là một đứa trẻ học mẫu giáo quá yếu ớt và hoàn toàn không thể lái xe đạp nếu không được hộ tống. Không những việc chúng ta luôn nhìn nhận con như những đứa trẻ vô dụng và luôn gặp nguy hiểm trở thành lẽ phải được thừa nhận, hoặc trở thành cách nuôi dạy con thông thái. Nếu bạn có xu hướng nhìn nhận con trẻ theo bất kỳ cách nào khác, như coi con cái là những con người nhỏ bé đang phát triển về khả năng và trí tuệ lẫn sự tự tin, hay thấy con là những cá nhân độc lập có khả năng làm được những công việc nào đó, và khả năng ấy được ước lượng dựa trên sở thích cũng như tính cách của chúng, bạn có thể bị xem là đồ điên, những kẻ lơ là vấn đề an toàn của con cái, những bậc cha mẹ tồi. Nhưng khi chúng ta lo lắng cho con cái cũng là khi chúng ta ngăn con cái phát triển khả năng và những kỹ năng sống bằng chính những sức lực của chúng. Điều này cũng giống như việc chúng ta đang chờ đợi con cái thể hiện khả năng của mình để chúng ta cảm thấy tự tin khi nói, nào giờ con đã đủ lớn để... Bạn hãy tự điền vào chỗ trống nhé. Nhưng nếu như chúng ta không cho chúng cơ hội được làm hoặc dạy chúng cách làm, chúng ta có thể phải chờ đợi rất lâu mới có được cảm giác ấy. Tôi biết một cô bé sống bên kia đường của điểm dừng xe buýt, ngay biển báo dừng lại. Có rất nhiều ô tô di chuyển bên phải tấm biển báo, nhưng việc sang đường cũng không phải là quá khó. Cô bé đứng đấy trong khi bố mẹ cô bé quan sát từ cửa ra vào, lưỡng lự rất lâu trước khi rụt rè đặt một chân xuống đường. Cô bé ấy đã 10 tuổi. Năm ngoái tôi đã phải thận trọng dạy cậu con trai học lớp 3 của mình cách đi sát vào lề đường khi nó đi bộ trên một khúc ngoặt dài cỡ nửa tòa nhà từ nhà tôi tới điểm dừng xe buýt. Con trai tôi có thể tự đi được, dù ngày nào tôi cũng phải nhắc nó đi đứng cẩn thận. Nhưng đến tận bây giờ, khi tôi để nó tự đi, thì tôi vẫn bị người ta nhìn bằng ánh mắt dị nghị và nhiều lần bị người tài xế xe buýt hỏi rằng liệu tôi có chắc là tôi không muốn có điểm bắt xe buýt nào khác nằm ngay trước cửa nhà mình không? Khi thấy rõ ràng tôi sẽ không tự mình lê tới điểm dừng xe buýt. Trong khi đó, có những đứa trẻ học cấp 2 vẫn được bố mẹ hộ tống đến điểm bắt xe buýt thì lại chẳng bị ai ném cho cái nhìn khó chịu. Tôi tin chắc những cô cậu học sinh cấp 2 ấy có thể làm đủ thứ việc mà tôi không thể làm được hồi tôi bằng tuổi chúng. Chẳng hạn như tạo ra một trang web hoặc cài đặt lại chương trình cho đầu thu kỹ thuật số. Và lý do không phải là vào cái thời của tôi không có website hay đầu thu kỹ thuật số. Nhưng tôi cũng cá rằng từ khi bọn trẻ có điện thoại di động và những ông bố bà mẹ trở nên cổ lỗ sĩ, chúng chẳng còn biết gì về những chuyện kiểu như bạn phải ngồi trên bức tường trắng bằng gạch ngoài cổng trường một mình, tự hỏi tại sao đã muộn 15 phút rồi mà mẹ vẫn chưa tới đón. Và vì trường đã đóng cổng nên bạn không thể tới trạm điện thoại công cộng trong trường để gọi về nhà, và thậm chí có khi bạn chẳng có nổi một xu để mà gọi về. Và thậm chí rằng nói vậy không có nghĩa hồi đó mẹ tôi đã không xuất hiện. Thỉnh thoảng có thể bà đãng trí hoặc bị tắc đường, nhưng bà không hề vô trách nhiệm. Bà chỉ thỉnh thoảng tới muộn và những lúc như thế tôi sẽ đứng chờ. Trẻ con ngày xưa đã hành động kiểu đó, đứng chờ mỏi gối và không bị ai giám sát. Ngày nay chẳng đời nào có chuyện bọn trẻ không bị giám sát, và chắc chắn cũng chẳng bao giờ có chuyện bọn trẻ lại phải đứng chờ mỏi gối. Điều này khiến chúng chẳng có lúc nào rảnh rỗi ra mình muốn được tự do để đi bộ về nhà một mình. Và điều này cũng khiến người mẹ chẳng còn lý do gì để nhận ra rằng cô ấy không có cơ hội dạy con cách đối phó mọi tình huống. Bạn có thể nhận thấy rằng việc đùm bọc con trẻ kết hợp với cuộc cách mạng công nghệ và cả những bậc cha mẹ ngập trong bộn bề công việc và môi trường kinh tế đầy căng thẳng đã tạo nên những đứa trẻ không được cho cơ hội để làm nhiều. Nếu con bạn cũng được bố mẹ cho chơi đùa, đi lại tự do như hầu hết chúng ta hồi nhỏ, hẳn rằng con bạn đã tự tìm ra cách sang đường hoặc đạp xe an toàn tới một cửa hàng tiện lợi để mua một hộp sữa cho mẹ mình. Lý do là bởi con bạn đã được cho phép thử làm những điều đó. Nếu bạn nghĩ tôi sẽ ngừng lải nhải về việc dạy trẻ kỹ năng sống tại đây, thì hãy tiếp tục chịu đựng tôi đi. Chừng nào bọn trẻ còn được che chở và nâng niu, chúng sẽ không cần phải làm mọi việc, đúng không? Và vì vậy chúng không bao giờ học được cách làm những việc đó. Câu chuyện luẩn quẩn con gà và quả trứng này sẽ dẫn đến một con gà công nghiệp, một đứa trẻ quá gà trong việc sang đường, hay đạp xe tới cửa hàng, hoặc chủ động gọi điện cho cô giáo dạy piano, nói rằng nó đã quên một đoạn nhạc cần thiết cho buổi biểu diễn độc tấu. Vậy là chúng ta có lẽ bận rộn hơn, nhưng liệu có đúng chúng ta đang sống trong một môi trường nguy hiểm hơn trước đây hay không? Chính tính đa cảm lan truyền khắp các ông bố bà mẹ, chưa kể đến những câu chuyện trên các kênh tin tức và đám thư rác điện tử đã cảnh báo rằng chúng ta đang bị đe dọa nhiều hơn. Nhưng những con số thống kê lại bình tĩnh thông báo với chúng ta
Điều ngược lại rằng, sự thật là con chúng ta ngày nay đang được sống trong môi trường an toàn hơn hẳn quá khứ. Thế nhưng chúng ta vẫn sợ hãi, chúng ta làm mọi cách ngăn chặn nguy hiểm cho con trẻ, nâng niu chúng, tự lái xe chở con đến điểm bắt xe buýt, tự lên kế hoạch vui chơi cho trẻ thay vì để cho chúng tự do chơi đùa. Chúng ta muốn biết thế giới đang sống phải hoàn toàn vô hại với trẻ, nhưng đây mới là điều gây trở ngại. Thế giới sẽ không vô hại mãi, và một ngày nào đó bọn trẻ sẽ phải sống trong thế giới đó, thậm chí có thể thay đổi nó. Tôi dám nói vậy, nếu chúng đủ tháo vát và dám nghĩ dám làm. Vì thế tôi phải đặt ra câu hỏi từ từ thôi, ít nhất tôi cũng đã biết câu trả lời mà. Liệu cái nào tốt hơn, làm thế giới trở nên vô hại với trẻ hay giúp con cái thích nghi được với thế giới? Để tìm hiểu thêm về điều này, hãy đọc chương 10. Gánh vác thế giới. Nếu chúng ta quyết định giúp con cái mình có đủ khả năng đối phó và chế ngự thế giới, hoặc ít ra cũng có thể tự xoay sở được, việc giặt đồ trong phòng giặt là của ký túc xá đại học, chúng ta nên làm gì? Hãy dạy chúng kỹ năng sống. Có lẽ bạn đã từng nghe nhiều về điều này, và nếu vậy tôi thấy rất mừng vì đó là đúng đắn. Cha mẹ là người thầy đầu tiên của con. Bất kể mai này ra sao, bất kể bọn trẻ có may mắn được học một giáo viên nhà mẫu giáo tuyệt vời hay không, chúng vẫn có người thầy tuyệt vời là bạn. Chúng ta luôn muốn mình là người thầy của con cái, và hiển nhiên chúng ta cũng rất hứng thú với việc này. Chính những khía cạnh của việc dạy dỗ con cái là chất kích thích niềm hứng thú của chúng ta nhiều hơn cả. Chồng tôi có ý định cho hai cậu con trai xem các video của ban nhạc The Ramones trên YouTube với mục đích không chỉ để cùng nhau nhảy nhót vui vẻ với bài Teenage Lobotomy, mà còn để chúng biết về những thời khắc quan trọng trong lịch sử nhạc punk rock, có thể có những thứ ảnh hưởng sâu sắc tới thời niên thiếu của anh ấy. Tôi còn nhớ hồi đứa con trai đầu lòng còn nhỏ xíu, có lần chúng tôi vừa ăn pizza vừa vui vẻ nghe đến lúc sẽ dạy con cái cách gập đôi miếng pizza của hãng New York Slice để có thể ăn dễ dàng mà lại trong lịch sự. Kẻ cuồng chữ nghĩa là tôi đã từng hồi hộp khi chỉ cho bọn trẻ biết cách cầm sách và lật trang, thế mà giờ tôi lại chỉ dạy chúng cách giải ô chữ trên tờ Sunday. Bằng khả năng tốt nhất của mình, chúng ta đều muốn truyền hết tất cả bài học cho con cái, gồm cả những bài học chúng ta có thể tự mình dạy chúng và những kiểu chúng ta phải trả tiền hoặc thuyết phục người khác dạy chúng. Ví dụ, ngay khi có cơ hội mua một chiếc đàn piano cũ rẻ tiền, chúng tôi liền nắm ngay cơ hội đó và tôi bắt đầu cho bọn trẻ học piano, bởi lẽ đó là điều tôi vẫn luôn ao ước mình có thể làm được, và cũng bởi tôi hiểu nghệ thuật có giá trị lớn lao thế nào. Và tôi chắc rằng bọn trẻ sẽ bỏ không muốn noi gương tôi mà đi học, ví dụ như múa ballet. Khi chúng ta đăng ký một khóa học nào đó cho con cái và cho chúng nhìn vào bên trong động cơ xe ô tô, hoặc chỉ cho chúng cách hoạt động của các máy cắt cỏ, hay cho chúng nghe những ca khúc của ban nhạc mà chúng ta yêu thích, bạn đừng quên chỉ dạy chúng những kỹ năng cơ bản nhất. Một cậu bé có thể chơi piano, kể tên 55 bài hát khác nhau của Ramones, hẳn phải là một cậu bé tuyệt vời. Và khi cậu bé đó lớn lên cũng có thể là áo sơ mi và cọ rửa bồn cầu, và đỉnh điểm là có thể rửa xe, thì sao? Không nghi ngờ gì nữa, nó sẽ có lợi thế rất lớn khi bước vào đời. Nó sẽ đi một cách độc lập. Với những phẩm chất tuyệt vời đó, cậu bé có đủ khả năng để xử lý miếng bánh pizza nóng hổi mà chẳng gặp vấn đề gì. Đây là những kỹ năng mà tôi nghĩ mọi đứa trẻ đều cần học. Thứ nhất là nấu ăn. Tôi phải thừa nhận ngay từ đầu rằng cha mẹ tôi không hẳn là đã dạy tôi nấu nướng, bởi vì họ đã yêu cầu tôi và chị gái phải giúp đỡ bố mẹ. Vậy nên nhờ họ tôi mới biết nấu nướng. Nói đúng ra là tôi mới thấy thích thú với nhiệm vụ bố mẹ giao và hiểu được tầm quan trọng của việc nấu ăn. Dù tôi rất mong được kênh Food Network và Jacques Pepin công nhận kỹ năng dùng dao làm bếp của mình. Còn khá nhiều kỹ năng hữu ích khác tôi học được từ bạn bè của mình, như là rửa rau, rồi rưới nước sốt lên salad, làm sandwich, quấy đều sốt để nó không bị dính dưới đáy chảo, tách hạt ngô, đập trứng. Ý tôi là không cần phải để tâm quá nhiều vào việc tìm ra cách làm món gà quay ngon lành nhất. Cách làm những thứ ấy ở đâu chẳng có. Tôi muốn nói rằng nhà bếp không phải là vùng đất của người ngoài hành tinh hay là một nơi bị cấm lui tới, mà nó là nơi giúp bạn thể hiện khả năng nấu nướng của mình. Tôi sẽ không nói là nếu bạn là tín đồ của lò vi sóng và chỉ dám mạo hiểm vào phòng bếp của mình để lôi thực đơn đồ ăn sẵn ra khỏi ngăn kéo, khi đó con cái của bạn quả thực sẽ rất thê thảm. Nhưng bạn có biết làm món gì, bất cứ là món gì, cho bọn trẻ và chính bạn đâu không? Hãy chia sẻ món ăn đó với chúng. Hãy để chúng hiểu cảm giác tuyệt vời ra sao khi biết rõ chừng nào món thịt viên mới chuyển sang màu nâu đúng chuẩn và sẵn sàng được nhúng vào nước sốt đang sôi như tôi đã học được, và cảm giác tuyệt vời ra sao khi biết ở đâu bán sushi ngon nhất nếu đó là món ăn mà bạn thích. Làm việc nhà. Việc nhìn chăm chăm xuống cái bồn cầu bẩn thỉu có làm hạ thấp nhân phẩm của bạn hay không? Không hề, thật đấy. Ai chẳng có toilet và toilet nào mà chẳng bẩn. Đây là điều hiển nhiên và cũng là điều không thể thay đổi.
khi bạn dạy con cách đánh sạch mảng bám trong bồn cầu mà nó đã sử dụng suốt cả tuần. Có nghĩa là bạn đã trao cho nó sức mạnh. Bạn có thể nghĩ tôi đang đùa hoặc đang phóng đại công việc ấy, nhưng suy nghĩ đó không hề đúng. Khi tôi ở độ tuổi 20 đầy những lo lắng khó hiểu và phải sống tự lập, tôi thề rằng mình thường cảm thấy khá hơn sau khi dọn dẹp căn hộ của mình và biến cái căn hộ bẩn thỉu bốc mùi ấy trở nên sạch sẽ. Tôi không phải một người cuồng sạch sẽ, thực ra tôi dọn dẹp nhà cửa ít hơn mức độ tôi đáng lẽ phải làm. Trong cái thời buổi bị ám ảnh bởi vi trùng này, tôi chắc rằng mình sẽ không bao giờ qua được bất cứ xét nghiệm nào khi soi vi khuẩn trên những tay nắm cửa, bàn bếp, hoặc tôi không thích nghĩ đến cái này quá nhiều, miếng bọc biển lau đồ của nhà tôi. Và chỉ có trời mới biết rằng tôi sẽ thất bại thảm hại trước xét nghiệm, kiểm tra mức độ bám bụi của đồ đạc vào phào trang trí. Những cái nhận thức rằng nếu muốn tôi vẫn có thể xoay chuyển tình hình khiến tôi cảm thấy thật thiệt, và đó chính là cảm giác mà tôi muốn con cái mình cũng có. Chúng ta hãy trở lại với ý niệm giản dị ấy. Việc dọn dẹp nhà cửa không làm hạ phẩm giá của ai hết, và nó cũng không nên trở thành công việc xa lạ với bọn trẻ, hoặc là thứ làm hạ thấp đi giá trị của chúng. Làm vườn. Cách đây vài năm có lần cha tôi qua nhà chị gái tôi để cào lá khô, và cậu bé 6 tuổi là cháu tôi được lựa chọn để giúp đỡ ông. Sau này ông đã kinh ngạc nói với mọi người rằng thằng bé chẳng biết cào cỏ gì hết. Thằng bé lúc đầu cào cỏ theo cách này, sau đó lại cào theo cách khác, và rồi chất cỏ lên thành những đống nhưng chẳng ra thể thống gì cả, không hề giống với cách cha tôi đã cẩn thận dạy chúng tôi hồi nhỏ. Đáng nói là đây cũng chính là một cậu bé gần như có thể chẳng cần có cố gắng vẫn chơi tốt bất cứ một môn thể thao nào nó từng thử, với phong thái hoàn toàn tự tin, chưa kể đến thái độ lịch thiệp và tinh thần đồng đội. Nhưng với việc cào cỏ việc dùng chổi nữa, nó chẳng làm ổn mấy. Điều có lẽ khiến cha tôi bận tâm và thất vọng vì phát hiện ra rằng thằng cháu ông vẫn được dạy dỗ giống bố mẹ nó ngày xưa. Đó có phải vấn đề không? Tôi nghĩ là có. Lúc này có lẽ bạn đang thấy nản lòng với tôi, đúng không? Vào cái thời mà bạn có thể thuê người chăm sóc sân vườn 2 tuần một lần với chi phí ít hơn việc mua một cốc cà phê sữa Venti Latte ta vẫn uống mỗi ngày, thì ai còn bận tâm đến chuyện liệu con cái của bạn hoặc của tôi có biết cách dọn cỏ, xúc tuyết, chạy động cơ hay không cơ chứ? Ngày nào đó con cái bạn sẽ trở thành người lớn, tôi xin nhắc lại lần nữa. Đây là chuyện về năng lực của con và là chuyện về niềm tự hào nó sở hữu. Hồi trước tôi từng có một cái bể bơi ở sân sau. Một thời gian cha tôi gần như phải tự làm toàn bộ công việc bảo dưỡng cái bể bơi chán ngắt đó, kiểm tra thành phần hóa học của nước, vệ sinh bể bơi, làm sạch mặt nước. Nhưng ngay khi tôi bước sang tuổi dậy thì tôi trở thành người phải làm công việc ấy. Lúc đầu tôi chẳng hề thích, mà không, tôi chẳng bao giờ thích nó. Nhưng sự thật là tôi biết hệ thống đường ống và lọc nước hoạt động như thế nào. Tôi biết cách xử lý clo trong bể nước sao cho an toàn. Tôi có thể vớt một con ếch chết cứng ra khỏi hộp hút bụi skimmer mà không cho đi tông bữa sáng vừa nạp của mình. Các bạn độc giả thân mến, đó chính là niềm kiêu hãnh. Đánh giá mức độ an toàn một cách tương đối. Đây cũng là một kỹ năng sao? Đúng vậy, nó đúng là một kỹ năng đấy. Còn nhớ cô bé hàng xóm 10 tuổi mà tôi đề cập ở trên chứ? Khi thấy cô bé cố gắng sang đường, tôi bắt đầu tin là cô bé ấy được dặn dò rằng mọi con đường đều an toàn hay nguy hiểm như nhau. Bất kể đi trên con đường nào, tốt hơn hết hãy nắm chặt tay bố hoặc mẹ. Vì vậy thời điểm đáng lẽ con bé phải có thể tự sang đường. Và nên nhớ đây là con đường ngoại ô khá yên tĩnh, chứ không phải là một đại lộ 4 làn xe. Nó lại không có chút kỹ năng tiềm tàng nào để đánh giá tương đối mức độ an toàn của bản thân. Nếu bạn luôn biến những khu vui chơi của trẻ trở thành bong bóng an toàn bao bọc quanh con cái, tất cả đều có tường trắng bao bọc xung quanh và lát sàn bằng lốp xe tái chế. Nếu bạn luôn che chở chúng ở sân chơi, sẽ rất khó cho chúng để nhận biết cái nào thật sự an toàn và cái nào sẽ kém an toàn hơn. Một đứa trẻ mới biết đi sẽ đưa mắt nhìn bạn trước khi trượt xuống đường ống quanh co vào lần đầu tiên. Hầu hết trẻ con đều làm vậy, để xin bạn cái gật đầu đồng ý. Nhưng sẽ thế nào khi chúng lên 10 tuổi mà vẫn ngoái đầu lại để luận ra từ gương mặt lo lắng của cha mẹ thông điệp rằng liệu sang đường có an toàn không? Có cái gì đó đã không được dạy hoặc chưa được dạy, bạn phải dạy chúng rằng con có thể trèo lên loại cây đó, nhưng cái hàng rào bị nứt vỡ bê tông ở phía xa kia thì chẳng phải là một chỗ leo trèo tốt. Nói chuyện với người lạ. Tôi làm nghề biên tập, vì vậy bất cứ khi nào bọn trẻ nhà tôi mang về tờ rơi quảng cáo và những tài liệu nhà trường phát, tay tôi sẽ với đến chiếc bút gần nhất để tôi có thể hăm hở bắt tay vào việc sửa lỗi.
Tôi không chỉ nóng lòng muốn chỉnh sửa lỗi chính tả và ngữ pháp mà còn muốn sửa chữa cả lời văn. Bạn thắc mắc ư? Được thôi, hãy nhìn vào những nỗ lực hàng năm của các trường tiểu học trong việc giải quyết hiểm họa người lạ. Bạn không được như những gì được in trong tờ tài liệu đó, nói chuyện với bất cứ ai ngoài kia vào bất cứ thời điểm nào. Vì vậy điều này đã đặt tôi vào một tình thế hơi khó xử. Khi tôi dạy con trai mình việc chúng cần phải làm trong trường hợp lạc mẹ ở khu thương mại hoặc trên bãi biển, tôi đã khuyên chúng nói chuyện với ai? Không ai cả ư? Hay chỉ được nói chuyện với cảnh sát? Nếu như lạc mẹ ở khu thương mại hạng sang trong vùng chúng tôi, hoặc một người bảo vệ đang lái xe lòng vòng ở đó, hay chỉ được nói chuyện với những bà mẹ đang đẩy xe nôi? Hãy dạy chúng cách phân biệt mọi người. Một người đàn ông đang đi một mình ư? Không được nói chuyện với anh ta trong bất cứ hoàn cảnh nào. Một người đàn ông đi cùng những đứa trẻ ư? Được rồi, có lẽ được nói chuyện. Một phụ nữ đang đẩy xe nôi ư? Một bà mẹ sẽ thắng mọi nỗi nghi ngờ. Tôi đã nói với bọn trẻ thế này: nếu bị lạc, con hãy nói với ai đó trông đáng mến và tốt bụng. Hãy đi vào trong cửa hàng và nhờ người bán hàng giúp đỡ. Nếu trên bãi biển, hãy tìm người cứu hộ, hoặc đơn giản là hỏi bất cứ ai con gặp. Bởi 99,999999% những con người thân mến ngoài kia là người tốt. Đây chính là kỹ năng đặt niềm tin vào con người. Hãy dạy chúng điều này. Không thoải mái ư? Điều đó tốt thôi. Tại sao chờ mọi gối cũng là một kỹ năng sống? Đây là một điều bạn nên lưu ý. Bọn trẻ luôn thiếu kiên nhẫn. Chúng sẽ trở nên tệ hơn khi phải chờ đợi và khi không được là trung tâm của mọi sự chú ý. Đây là một câu chuyện minh họa cho điều này. Mùa xuân năm ngoái, chúng tôi tổ chức lễ ban thánh thể cho cậu con trai lớn. Người ta có thể cho rằng đó là một buổi lễ lớn. Thằng bé được diện một cái áo vest mới. Nó chỉ là một cái áo vest rẻ tiền của hãng Target. Nhưng ai biết được chứ? Được mọi ánh mắt đổ dồn vào. Được có một bữa tiệc dựng rạp ngoài sân sau và có một cái bánh với tên nó ở bên trên. Đây là ngày của nó, còn cậu em thì sao? Thằng bé đã ghen tị. Nó buồn bã suốt cả ngày. Ngay cả trong lúc chụp ảnh với ông bà trước những cây hoa đỗ quyên đang nở rực rỡ, và tôi đã không hề hay biết cho đến khi mẹ tôi chỉ ra điều đó. Tôi đã rất ngạc nhiên, nhưng những bức ảnh trong cái màn hình nhỏ xíu phía sau máy ảnh đã làm chứng cho điều đó. Trong mỗi bức ảnh, cậu con út của tôi luôn cúi gằm đầu xuống và gương mặt buồn phiền chưa từng thấy. Thật đáng ngạc nhiên, tôi đã làm gì ư? Tôi muốn tìm cách làm dịu tâm trạng của nó, nhưng có lẽ cách nó cũng không đem lại hiệu quả. Tôi có nên bỏ rơi những vị khách của mình và kéo nó ra một góc để cho nó một cái kem không? Nó không còn là một đứa trẻ sơ sinh mà tôi cần phải dẹp hết lại mọi thứ để cho nó bú nữa. Nó đã là một đứa trẻ 5 tuổi rất bướng bỉnh. Vì thế tôi đã chẳng làm gì, thật đấy. Tôi bảo nó hãy ra ngoài và vui vẻ với anh chị em họ. Và nó đã làm như thế mặc dù nó định tỏ ra sân xỉa bất cứ khi nào có ai đó nhìn về phía nó, đặc biệt là khi họ có máy ảnh. Phòng khi ai đó có thể bắt gặp nó đang chơi vui vẻ. Và đương nhiên tôi cũng chẳng đền bù cho biểu hiện đó của nó bằng bất cứ cái gì, kể cả một câu khổ thân con. Khắc nghiệt ư? Không, tôi không nghĩ vậy. Khắc nghiệt phải là thế này: mau lên đôi chân ngắn, hóa ra nỗi sợ của con là thật đấy, và bố mẹ yêu anh trai con hơn. Bởi lẽ đó có thể là điều thằng bé đang nghĩ, và bản năng của tôi mách bảo rằng nếu nuông chiều thái độ của nó bằng bất kỳ hành động nào nhiều hơn một cái ôm và thừa nhận vấn đề của nó. Mẹ biết mọi người đều đang tặng quà cho anh trai con, nhưng lần sau sẽ tới lượt con. Tôi sẽ chỉ khiến nó càng thêm hồ nghi mà thôi. Thay vào đó, tôi hy vọng rằng mình đã làm cho nó hiểu được thông điệp rằng đôi khi sẽ có những ngày không như ý con muốn. Đôi khi con sẽ thấy vô cùng tồi tệ. Đôi khi con sẽ phải chờ đợi. Đôi khi anh con có được tất cả mọi thứ hay ho và con chỉ được xếp ở vị trí thứ hai mà thôi. Vì vậy chúng tôi đã tiếp tục một ngày chỉ tập trung vào lễ ban thánh thể của cậu con trai lớn và biết rằng vào 2 năm nữa sẽ tới lượt cậu con trai bé được đeo băng tay trắng và tạo dáng chụp ảnh. Và nếu như cậu anh lớn có trưng ra bộ mặt buồn phiền trong những bức ảnh ngày hôm đó ư? Tôi chắc chắn tôi cũng sẽ vẫn lờ đi. Tất nhiên đây không chỉ là về những sự kiện trọng đại. Việc cảm thấy không thoải mái là một phần của cuộc sống. Và ngay từ khi còn nhỏ, bọn trẻ phải học được rằng đôi khi anh chị em của con được phép dậy muộn hơn. Đôi khi em con được bế ra khỏi xe khi nó đang chuẩn bị rơi vào giấc ngủ, tại vì trông nó quá dễ thương. Đôi khi con phải đi lại loanh quanh cùng quả bóng bên ngoài sân cỏ, bởi vì hôm nay con không được thi đấu. Đôi khi chúng ta đến chơi nhà một người bạn nào đó, không phải bạn con, vậy nên con phải tìm cách làm chính mình vui lên hoặc chơi với em gái con. Đôi khi ông bà sẽ không có nước ép táo và con buộc phải uống nước lọc. Bạn hiểu ý tôi rồi chứ? Bởi vì việc phải chờ đợi nhưng chẳng được ai vỗ về, bằng chính thông điệp cuộc sống không phải lúc nào cũng công bằng tuyệt đối. Chính những lần đứa trẻ phải ngồi chờ đợi dài cổ cho đến hết buổi biểu diễn nhảy múa vào ngày Chủ nhật đầy nắng, những kỹ năng và sự tự lập của trẻ sẽ được phát triển hơn. Quý vị và các bạn vừa theo dõi xong quy tắc ba mẹ khắc nghiệt số 7. Mời quý vị cùng đón theo dõi những quy tắc tiếp theo trong quyển sách này